Xin chào các bạn, buổi sáng khi mặt trời còn chưa lên cao, ngoài trời đã có gió mát tràn về làm tôi cảm thấy rất hào hứng. Đem tre ra trước sân nhà, tôi lấy từng thanh rồi cẩn thận vót qua cho đến khi được như ý muốn và đem tất cả sơn phủ qua một lớp dầu bóng. Sau một thời gian chờ sơn khô đi, tôi đã có được một số thanh tre dùng cho việc làm diều. Ở đây ta có một thanh dạng hình tròn với một đầu có đường kính 2,4 cm và nhỏ dần về đầu còn lại khoảng 1,7 cm cùng chiều dài 2,40 m làm một thanh cái cho diều. Tiếp theo tôi cắt lấy hai đoạn inox rồi cẩn thận mài các sớ dư giúp cạnh được thật láng mịn. Ở đây hai đoạn inox này sẽ có chiều dài 16 cm và chúng có dạng hình vuông dày khoảng 2 cm dùng cho việc nối cánh lớn, rồi cắt thêm hai đoạn inox khác với chiều dài 10 cm. Hai đoạn này cũng sẽ có dạng hình vuông dày khoảng 1,5 cm dùng cho việc nối cánh nhỏ. Kế đến, ta có ở đây 4 thanh tre với kích cỡ đều bằng nhau và chúng có chiều dài 1,80 m. Ở phần gốc sẽ có dạng hình vuông dày 1,7 cm, rồi từ đầu gốc được vuông đều vào trong 12 cm và từ vị trí dấu này sẽ vót nhỏ tròn dần ra tới bên ngoài ngọn khoảng 5 mm. Làm các thanh cánh cho cánh diều lớn. Tiếp theo, tôi có thêm 4 thanh khác cũng có kích thước đều bằng nhau với chiều dài 95 cm. Ở phần gốc sẽ là dạng hình vuông với bề dày 1,1 cm và được vuông đều vào trong 10 cm, rồi từ vị trí dấu này cũng được vót tròn nhỏ dần ra bên ngoài ngọn khoảng gần 3 mm, làm các thanh cánh cho cánh diều nhỏ. Như vậy, ta đã có đủ tất cả các thanh cần thiết cho con diều này. Bây giờ tôi sẽ xếp tạm tất cả qua một bên rồi bắt đầu với thanh cái. Từ một đầu trên của thanh ta đo xuống 25 cm và lấy điểm giữa tâm của một đoạn nối cánh lớn xếp vào tới dấu vừa có ở thanh cái, rồi dùng dây và keo buộc cố định ở đó. Đồng thời đo từ điểm vừa buộc được xuống 1,04 m ở thanh cái và lấy điểm giữa tâm của đoạn nối thứ hai xếp vào tới dấu vừa có. Tôi cũng sẽ dùng dây và keo cố định lại tại đây. Sau đó lấy phần gốc của một thanh cánh lớn xếp vào tới dấu tâm của đoạn nối, rồi vẽ dấu lại ở bên mép ngoài và nhỏ chút keo vào dấu ở thanh. Ta sẽ dán một đầu dây vải quấn vòng qua thanh khoảng 3 vòng, nhỏ keo để cố định, cắt bỏ đoạn dư đi. Việc này giúp ta khi đút thanh vào trong đoạn nối, nó sẽ tạo thành một điểm chặn để thanh chỉ lọt vào tới giữa tâm của đoạn nối inox. Lấy 3 thanh cánh còn lại, tôi cũng sẽ làm tương tự giống như thanh vừa làm được trước đó, rồi xếp vào tất cả các đoạn nối tạo thành hình dạng như vậy. Bây giờ từ phía ngoài của một đầu cánh, tôi sẽ xếp hai thanh vào nhau. Có vẻ không ổn, với cách buộc 5 vòng dây, đoạn nối tỏ ra không được chắc chắn và khá lỏng lẻo. Tôi cần buộc lại khoảng 10 vòng dây rồi thử lại xem sao. Ổn rồi, nó đã chắc chắn hơn trước. Giờ thì ta đã có thể khép hai thanh ở phía ngoài đầu cánh và kết nối chúng bằng một đoạn dây ống TO, rồi qua phía ngoài ở bên đầu cánh đối diện làm tương tự giống như thế để tạm có được một hình cánh lớn. Tiếp theo, tôi đo từ điểm buộc tâm của thanh cánh dưới ở cánh lớn xuống 3-4 cm tại thanh cái, rồi lấy điểm giữa tâm của một đoạn nối cánh nhỏ xếp vào tới dấu vừa tạo được ở thanh cái, rồi dùng dây và keo buộc cố định tại đây. Đồng thời đo từ điểm buộc này xuống 70 cm ở thanh cái, ta sẽ lấy điểm giữa tâm của đoạn nối cánh nhỏ thứ hai xếp vào tới dấu ở thanh cái, rồi cũng dùng dây và keo cố định lại ở đó. Xong rồi lấy phần gốc của một thanh cánh nhỏ, ta sẽ xếp vào tới giữa tâm của đoạn nối và vẽ dấu lại ở bên mép ngoài. Sau đó nhỏ chút keo vào dấu ở thanh rồi dán dây vải vào. Tôi cũng sẽ cuốn vòng qua thanh khoảng 3 vòng, giữ dây lại bằng keo và cắt bỏ đoạn dư đi, tạo thành một điểm chặn ở thanh khi đút vào trong đoạn nối. Nó sẽ trông như thế, rồi tiếp tục lấy 3 thanh còn lại làm tương tự giống như thanh vừa làm được trước đó và đút vào tất cả các đoạn nối. Bây giờ từ phía bên ngoài của một đầu cánh con, tôi sẽ khép hai thanh vào nhau và buộc vào chúng một đoạn ống dây TO, rồi qua phía ngoài ở bên đầu cánh đối diện buộc tương tự giống như thế để tạo thành một hình cánh nhỏ. Xong rồi xoay khung diều ngược lên, ta sẽ quay trở lại với cánh diều lớn. Tôi đo và vẽ dấu ở ngay giữa bụng diều, dùng một đoạn kẽm dài khoảng 6 cm. Ta xếp nó vào dấu vừa có được ở giữa bụng diều, dùng dây và keo cố định tại đó. Đồng thời sử dụng một đoạn dây có chiều dài hơn nửa cánh một đoạn. Tôi sẽ buộc một đầu dây vào phía bên ngoài của một đầu cánh. Với đầu còn lại của dây, ta sẽ thắt thành vòng rồi móc vào đoạn kẽm này, sao cho khi xong, ở phía bên ngoài đầu cánh được cong hướng lên trên một chút và qua bên đầu cánh đối diện làm tương tự giống như vậy, để nửa cánh khi cong sẽ có chiều dài 1,67 m.
Và để bề rộng của cánh được cân đối, tôi sẽ đo từ thanh cái qua hai bên thanh cánh thành từng khoảng như bạn đang thấy. Dùng dây buộc giằng qua tất cả các dấu đối xứng có ở hai bên của thanh cánh, tạo thành một hình cánh đều bằng nhau như vậy. Tiếp tục đi xuống phần cánh nhỏ và cũng vẽ thành dấu ở ngay giữa tâm của bụng cánh này. Dùng một đoạn kẽm dài khoảng 5 cm xếp vào tới dấu vừa tạo được ở giữa bụng cánh, cố định tại đó. Đồng thời dùng một sợi dây có chiều dài hơn nửa cánh này một đoạn. Tôi sẽ buộc một đầu của dây vào phía bên ngoài của một đầu cánh, và đầu còn lại của dây ta sẽ thắt thành vòng rồi móc vào trong đoạn kẽm, giúp cho phía bên ngoài đầu cánh sẽ được cong hướng lên trên. Qua đầu cánh đối diện ở bên, tôi cũng sẽ làm tương tự giống như vậy. Sau cho khi xong, nửa cánh sẽ có chiều dài 85 cm. Sau đó đo từ thanh cái qua hai bên của thanh cánh thành từng khoảng như thế. Rồi buộc dây giằng qua tất cả các dấu đối xứng có ở hai bên thanh cánh, tạo thành một cánh diều trông đều bằng nhau như vậy. Thế là xong, ta đã hoàn thành được một khung diều lắp ghép có thể tháo rời ra được. Giờ tôi sẽ may vào cánh diều lớn một miếng vải. Ở phần giữa được dán một chiếc khóa kéo tiện cho việc tháo lắp. Và một miếng vải khác giống tương tự như vậy cho phần cánh nhỏ. Ngoài trời, gió đang rất mạnh. Tôi vội nối dây và gắn thêm sáo vào diều rồi đem thả xem sao. Bạn thấy diều lên khá ổn. Với kích thước 3,60 m, diều kéo dây rất căng. Cho cảm giác cầm dây diều cực kỳ phấn khích. Làm bạn kia cũng muốn thử sức diều bay thế nào. Trên cao, nhìn dáng diều cũng rất đẹp và tiếng sáo rền vang nghe khá vui tai. Làm chúng tôi mải mê chơi mãi với con diều như thế, cho đến khi trời đã mờ tối từ lúc nào không biết.